ăn nổi không trời. Dầu gội cho tóc á là xưa rồi, đây còn có dầu gội cho chân nữa. Để vậy còn cô lấy với lại nhóc xinh nữa nè. Mặt sau sẽ là hướng dẫn sử dụng nha. Có 2 mùi manis nhưng mà 2 mua mùi sô cô la bạc hà. Sau một hồi mò thì hai cũng biết ở trên cái đầu phun á có nút on off nè. Khi này muốn dùng á chỉ cần bạn nút on lên thôi. Đó, thấy chưa? Mà hả cái mùi y chang kiểu sô cô la bạc hà luôn ý. Nó thơm mà nó ngọt. Bây giờ hai sẽ test cho mấy đứa coi nha. Cái chai này á là xịt ra dạng bọt như vậy nè. Trong clip là hai xịt hơi nhiều á. Mỗi lần xài là chỉ cần 3 bông là được rồi. Đó, bây giờ hai sẽ bắt đầu massage trà rửa nha. Mà nếu mà hai ra mồ hôi chân nè, gò chui thấn đồ đó ha, thì cái chai này đúng là cứu tinh luôn á ba. Rửa xong cảm giác chân rất là sạch, căng, mịn. Mà còn ám mùi thơm sô cô la nữa. Thích vãi.